Và anh sẽ là người đàn ông của đời em. Oh my god. Anh đã mơ về. Sexy and I know it. Mãi yêu em mà thôi.
ba em xin chúc cả ngồi xuống để ta nói. Nhân ngày 8/3 em cùng toàn thể các bạn xin chúc chị em phụ nữ ngày càng